Chào các bạn, hôm nay mình sẽ tiếp tục chơi game. Game tên là Florence. Mình sẽ tiếp tục chơi game. Chương 6. Chương 6. Ước mơ. Ước mơ. Ước mơ của họ là gì? Họ đang nằm. Và họ đang làm gì? Họ đang nắm tay nhau. Họ đang nắm tay của nhau và họ đang nằm. Họ đang nắm tay nhau. Họ đang nằm và họ đang nói chuyện. Họ đang nói chuyện. Họ đang nói chuyện về ước mơ. Chris đang nói chuyện về ước mơ của anh ấy. Anh ấy muốn chơi nhạc. Trong ước mơ của anh ấy đang chơi nhạc cho rất nhiều người. Anh ấy có rất nhiều khán giả. Anh ấy đang chơi nhạc ở trên sân khấu. Đây là sân khấu. Anh ấy đang chơi nhạc ở trên sân khấu cho rất nhiều khán giả. Đó là ước mơ của anh ấy. Chris và Florence đang nói chuyện. Chris đang nói chuyện về Chris đang nói chuyện về một ước mơ của anh ấy là anh ấy sẽ trở thành một nhạc sĩ nổi tiếng và có một album nhạc của anh ấy. Đây là đĩa nhạc, là album nhạc của anh ấy. Đây là ước mơ của Chris. Rất tốt. Ok, Florence đang ở đâu? Florence đang ở trên tàu điện. Tàu điện này không phải là tàu điện ngầm, chỉ là tàu điện bình thường thôi, mình nghĩ là thế. Mình nghĩ là đang ở trên tàu điện. Florence đang làm gì? Florence đang đánh răng ở trong nhà tắm. Đang đánh răng. Và em ấy ngừng đánh răng, không đánh răng nữa. Các bạn nhớ cái hộp màu hồng này không? Đây là cái hộp có cái gì? Trong cái hộp này có cái gì? Trong cái hộp này có những cái bức tranh dán giấy màu. Đây là một cái bức tranh dán giấy màu em ấy làm khi em ấy rất nhỏ. Đây là bức tranh dán giấy màu, bức tranh hình con bướm. Em ấy đang nhìn em ấy ở trong gương. Đây là ước mơ của em ấy. Em ấy có ước mơ trở thành một họa sĩ. Mình nghĩ là thế. Em ấy muốn vẽ tranh. Đây là ước mơ của Florence. Em ấy muốn trở thành một họa sĩ. Em ấy muốn vẽ tranh. Em ấy đang ngủ. Chương 7. Nguồn cảm hứng. Ok. Hai người đang nói chuyện trên điện thoại. Họ dùng điện thoại để nói chuyện. Họ không nói chuyện trực tiếp, họ đang nói chuyện trên điện thoại. Đây là phòng của Chris, mình nghĩ là thế. Phòng của Chris rất bừa bộn.
Phòng của Chris có rất nhiều đồ ở trên sàn nhà. Rất nhiều đồ ở trên sàn nhà. Mình nghĩ Chris không dọn phòng. Phòng của Chris rất bừa bộn. Đây là phòng của Chris. Ôi, rất bừa bộn. Ui, bây giờ mình phải làm gì? Phòng của Chris rất bẩn và bừa bộn. Bây giờ mình phải làm gì? Mình phải giúp Chris dọn dẹp phòng của anh ấy. Dọn dẹp phòng. Bây giờ mình sẽ dọn dẹp phòng của Chris. Mình không thích dọn phòng. Đây là tất này. Đây là một đôi giày màu đỏ này. Đây là một đôi giày màu đen này. Đây là một cái ba lô. Đây là một cái ván trượt. Mình không biết trượt ván trượt. Còn đây là cái đàn của anh ấy. Giường. Đây là giường của Chris. Giường của Chris có một cái gối, hai cái gối màu vàng và một cái chăn cũng màu vàng. Dọn giường. Mình đã dọn giường. Đây là tủ. Mình nghĩ là tủ quần áo của Chris. Đây là một cái áo. Đây là cái gì? Mình không biết đây là cái gì. Không biết, có lẽ là một cái gậy để chơi thể thao. Mình không biết môn thể thao gì. Đây là một cái tất. Rất mệt quá. Đây là một bức tranh. Rồi, có rất nhiều bát ở đây. Chris ăn xong, Chris không rửa bát và Chris để bát ở đây. Có hai cái bát. Dọn. Rồi, rất tốt. Đây là cửa sổ. Đây là cửa sổ. Còn đây là rèm cửa sổ. Đây là cửa sổ. Đây là rèm cửa sổ. Mở cửa sổ. Bây giờ cửa sổ đã mở rồi. Bây giờ mình cần làm gì nữa? Mình đã dọn xong rồi. Ở đây có một cái cây. Bây giờ có một cái cây ở đây. Mình cần làm gì nữa? Mình không biết. Mình có thể tiếp tục. Chris đã dọn phòng xong. Mình nghĩ là Chris dọn phòng để Chris có thể mời Florence đến nhà của anh ấy. Họ đang ngồi ở trên giường và Chris đang nói chuyện. Và Florence nhìn thấy một cái gì đó. Học viện âm nhạc. Mình cầm làm thế này. Học viện âm nhạc. Đơn đăng ký vào đại học. Chris muốn đăng ký vào đại học âm nhạc. Florence đang cầm cái đơn đăng ký và nói chuyện với Chris. Florence mình nghĩ là đưa Chris hay là ép Chris đến học viện âm nhạc để nộp đơn đăng ký. Ok. Đẩy. Mình đang đẩy. Florence đang đẩy Chris. Đẩy. Florence trông rất vui. Và em ấy đang viết cái gì đó. Có thể em ấy đang viết nhật ký. Em ấy không phải là em ấy đang viết, mà em ấy đang vẽ. Em ấy vẽ cái gì? Em ấy vẽ mặt của Chris khi anh ấy đang cười. Em ấy đang vẽ
Ok. Chương tiếp theo là chương 8, khám phá. Đây là cái gì? Đây là bản đồ. Mình nghĩ đây là một cái bản đồ. Có lẽ là bản đồ của thành phố họ đang sống. Đây là một bức ảnh. Mình không biết làm gì với bức ảnh này. Mình nghĩ bức ảnh này là... Bức ảnh gì? Bức ảnh này là gia đình của Krish. Florence đang chụp ảnh với gia đình của Krish. Mình nghĩ đây là bố mẹ của Krish. Đây là Krish. Còn đây là anh trai của Krish. Mình nghĩ là thế. Còn đây là em của Krish. Mình không biết. Mình cần làm gì? Mình không biết mình cần làm gì. Có lẽ mình cần chờ thôi. Tất cả mọi người đều đang cười. Gần như tất cả mọi người đều đang cười. Vì cô bé này không cười. Nhưng những người khác đang cười. Mình phải làm gì? Gia đình Hemrajani. Mình nghĩ họ là người Ấn Độ. Ok, rất tốt. Bức ảnh tiếp theo. Mình nghĩ mình không cần phải làm gì. Mình chỉ cần chờ thôi. Mình nghĩ mình chỉ cần chờ thôi. Bức ảnh có cái gì? Bức ảnh có rất nhiều người. Đây là Krish, đây là Florence. Và mình nghĩ là họ đang đi xem nhạc. Họ đang đi nghe nhạc. Họ đang đi xem một buổi biểu diễn. Người này đang chơi đàn. Người này đang thổi kèn. Người này đang đánh trống, chơi đàn, thổi kèn và đánh trống. Họ đang đi xem một buổi biểu diễn. Một bức ảnh khác, một bức ảnh nữa. Trong bức ảnh này có Krish và Florence. Họ đang ăn. Mình nghĩ là họ đang ăn sushi. Các bạn có nhớ không? Florence rất thích ăn sushi. Cô ấy luôn luôn ăn sushi vào bữa tối. Họ đang ăn sushi. Krish thử món sushi lần đầu tiên. Thế cái ảnh này là gì? Cuộc đi bộ trong rừng. Thế là họ xem một buổi biểu diễn ở trong rừng. Khi họ đi bộ ở trong rừng. Rất thú vị. Một bức ảnh nữa. Có hai người. Hai người đang ở đâu? Hai người đang làm gì? Mình nghĩ là hai người đang đi triển lãm tranh. Họ đang nhìn, họ đang xem tranh. Họ đang ở triển lãm tranh. Mình cũng rất thích đi xem triển lãm tranh. Triển lãm nghệ thuật. Hai người đang ở trong rừng. Mình nghĩ là thế. Có thể là họ đang đi cắm trại hay là họ đang đi leo núi. Mình không biết. Các bạn nghĩ họ đang đi đâu?
cuộc đi bộ trong rừng. Họ rất thích đi bộ trong rừng. Họ chụp bức ảnh này khi họ đi bộ trong rừng. Ok. Bức ảnh cuối cùng. Đây là bức ảnh cuối cùng. Các bạn nhớ không? Trong phòng của Krish có một cái ván trượt. Mình nghĩ là Krish đang dạy Florence trượt ván. Đây là ván trượt. Krish đang dạy Florence trượt ván. Bài học trượt ván. Đúng, rất tốt, rất tốt. Có mũ bảo hiểm này. Rất tốt. Wow. Wow. Wow, rất đẹp, rất đẹp. Mình nghĩ đây là văn phòng. Đây là văn phòng của Florence. Đây là chỗ làm việc của Florence. Nhưng mà bây giờ ở chỗ làm việc của Florence có một cái bản đồ. Và ở bản đồ này họ làm rất nhiều việc cùng nhau. Ý tưởng này rất hay. Mình rất thích ý tưởng này. Có lẽ mình sẽ làm một cái giống như thế này. Wow, rất đẹp, rất tốt. Rất đẹp, rất hay, rất hay, rất hay. Ok, thế là mình đã chơi xong màn 3. Trong màn 3 này, mình có chương 6 là ước mơ. Krish nói về ước mơ của anh ấy. Mình nghĩ là Krish có 2 ước mơ. Một ước mơ là Krish có thể chơi đàn ở trên sân khấu. Ước mơ thứ 2 là Krish có một album nhạc của anh ấy và anh ấy rất nổi tiếng. Và sau đó là Florence cũng nghĩ về ước mơ của em ấy. Và em ấy có ước mơ là em ấy muốn làm một họa sĩ. Và tiếp theo, chương số 7 là nguồn cảm hứng. Mình không nhớ rõ lắm chương số 7 là cái gì. Nhưng mình nghĩ là chương số 7 Florence đi đến nhà của Krish. Và trước đó thì là Krish đã dọn nhà của anh ấy. Krish dọn nhà vì nhà của anh ấy rất bẩn, rất bừa bộn. Thế sau khi Krish dọn nhà, Florence đi đến nhà của anh ấy và họ bắt đầu nói chuyện. Họ ngồi trên giường của Krish và họ bắt đầu nói chuyện. Và Florence nhìn thấy một cái đơn đăng ký đi học đại học của Krish. Thế là Florence đẩy hay là ép hay là đưa Krish đến học viện âm nhạc để đăng ký. Và Krish sẽ bắt đầu học ở học viện âm nhạc. Ok. Tiếp theo, chương số 8 là khám phá. Thì trong chương này có một cái bản đồ. Và trên bản đồ có rất nhiều ảnh. Trên bản đồ có rất nhiều ảnh. Ảnh của Krish và Florence chụp với gia đình của Krish. Ảnh của họ đang đi bộ trong rừng. Hay ảnh của họ chơi trượt ván trượt. Hay ảnh của họ ăn sushi. Có rất nhiều ảnh của họ. Rất vui, rất đẹp. Ok. Mình đã chơi xong màn số 3. Hẹn gặp các bạn tuần sau. Chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào.